Đề vị giác phần 4. Từ vườn tiếng Anh theo chủ đề vị giác phần 4. 1. Một là bên lên là nhạc, lên là nhạc. Số hai là mô vô tư điên là thèm nhỏ dại. Mô vô tư điên là thèm nhỏ dại. Mô vô tư điên số ba là severed là vô vị. Xe vô địch là vô vị. Xe vô địch là vô vị. Số 4 là Tetti là ngon. Tetti là ngon. Số 5 là Santi là có vị mặn. Santi là có vị mặn. Santi là có vị mặn. Số 6 là lít là lím. Lít và liếm. Số 7 là xích là múc. Xích là múc. Số 8 là tất là ním. Số chín là thưởng thức. Rất là thưởng thức. Số 10 là chip là uống từng ngụm. Uống từng ngụm. Bên là nhạc, mô vô tư điên là thèm nhỏ dại, severed là vô vị, tetti là ngon, Santi là có vị mặn, lít là liếm, xích là múc, tết là ním, rì rít là thưởng thức, ship uống từng ngụm. Mình xin kết thúc từ vựng tiếng Anh theo chủ đề vị giác phần 4 tại đây.